Thấy điểm chơi nó ít nhưng mà điểm ăn á và đồ ăn ở đây độc lạ rất nhiều. Quán mình là học gì lộn tên gì chị? Cô Ngọc á. Cô Ngọc. Chợ Phan Thiết mình miễn gọi là. Dạ. Đồ chua này mình tự làm hả chị? Ở đây một cái lộn nhiêu tiền chị? Dịch 12. Dạ. Trứng cút 52. Dạ. Trứng rửa 8 này. Đồ chua độc lạ. Hôm nay em ăn mấy trứng của anh? Em mua 3 lộn, 2 dữa, 10 trứng cút. Em định ăn mấy trứng? Không biết. Biểu cảm gì vậy? Ngon. Sẽ mở này ra. Xong. Bây giờ đói hả thầy? Sữa. Vô. Ôi, cái đồ chua nè, nó không có bị chua, nó ngọt ngọt, nó giòn, nó sật sật. Chạy 200 km, để ăn không bị lộn. Bum. Thôi được rồi, tới rồi, để ra. Con muối là ngon, đồ chua dân bất hương truyền. Được. Đây. Sống, có ai thích giống vùng mỡ không? U mê úp mề. Rồi hello mọi người, đây là series ăn chết cùng vuông quanh daily. Anh nói thiệt cho em, tính ra sáng giờ anh không ăn được gì luôn. Ăn gì tùm lum la, không có bún phở cơm tấm gì vậy. Mua chín đúng không? Ừ. Sẽ ăn gì? Bánh lọc, bánh cuốn. Không, bây giờ em kể tên được không? Kể tên được sáng giờ ăn gì không? Rồi kể thôi. Bánh gì bữa cuốn giá mai, bột lọc, bánh bèo, bánh giá đúng không? Rồi khoai vạc, bánh bèo ngọt, rồi Bánh phu thê. bánh su xê. Thấy gì nữa? Rồi bánh gì nữa? Nãy mình đi ăn gì? Thịt lờ. Nhiều quá mà. Để ổng định. Ăn nhiều quá không nhớ luôn. Bánh căn, bánh thịt lộn, bánh lăng. Yếu rồi. Gì nữa? Cá lòi đâu? Cá lòi là cái. Quên. Gọi cá giác, gọi ốc. Ngày xưa mà lúc mà hàng mặt tử sáng tác bài thơ là ăn có mỗi lần này mới có idea sáng tác bài thơ. Bánh nó mịn mà. Bây giờ Mời mọi người ăn. Ngon. Không làm mọi người thất vọng. ở đâu vậy? Đây mọi người, không ăn đâu nè, bé cũng không ăn đâu. Sạch xanh cạn nước luôn. Bé này cũng không ăn đâu nè. Sạch xanh rồi bé này nãy có ăn. Sạch xanh luôn hai bé này. Húp luôn á, cầm lên húp luôn à. Ăn nguyên cái miếng bự ôi hỏng được. Nó không sẵn ra cho em. Không ăn đâu à. Mà áo tàn nha. Không ăn đâu, bé không ăn đâu. Nguyên cái miếng bự em còn tưởng nó sẵn ra cho em. Nó nguyên miếng cái họng luôn à. Qua ngủ ngon em. Ngủ ngon à? Sao? Ngủ em ngủ Sao ngủ ngon? 5 phút ngủ ngon, 5 phút giật mình nè. Kỳ vậy? Em ngủ sâu giấc. Nó nóng em. Nó nóng mà. Nóng lắm luôn. Em lạnh. Ủa qua lạnh mà, mở mát mà. Nóng. Cái bây giờ em vẫn còn nóng. Khùng quá, tao chỉ bắt buổi sáng thôi. Còn em sao? Ngủ ngon à? Ngủ sâu giấc. Ok, thôi bây giờ đi ăn đi, bây giờ không sâu giấc gì nữa. Bây giờ mở sẽ đi ăn sáng. Hôm qua ngủ cũng khá là ok, cũng ngon. Có điều mấy lần mở hơi lớn nên hôm nay gạt ngủ tiêu. Nên quyết định hôm nay mình sẽ ăn nhiều hơn hôm qua luôn. Em đi ăn dưới Phan Thiết người ta gọi là bún bò dơ nha, và dưới người ta hay gọi cái này nhiều người gọi hiểu không, nhiều người gọi là bún bò dơ, nhưng mà ra đây là chỉ là bún bò rau răm. Thì tại vì người ta bán cái buổi sáng người ta bán rất là nhanh hết, nhưng mà thường rác người ta sau một ngày người ta mới dọn, nên thì nhưng mà Sài Gòn chứ Sài Gòn mình vậy là bình thường, còn dưới đây là người ta thấy người ta kêu là bún bò dơ. Đặc biệt đây là ăn bún bò mà cộng nhỏ xíu như là bún riêu á, nhưng mà ăn rau răm. Sợi bún là sợi bún nhỏ, chỉ có thịt gân với huyết thôi, chứ hồi ra không có giò gì hết. Mình chỉ có thịt gân với huyết thôi đúng không chú? Tốn bò đây không có hành luôn em, không có hành nè, sẽ có rau răm nè ăn kèm, không có rau không bắp chuối, không có gọi là rau muống trụng giống như Sài Gòn mình đâu nha, mà ăn cái rau răm nha. Cái rau răm bỏ vô, ví dụ như Sài Gòn mình ăn hành lá đồ ha, xuống đây mình ăn rau răm.
Quốc vô thôi. Bò bán rau răm. Đúng rồi, bò với rau răm. Nè, có ớt bột. Dính lên mỡ rồi đó, loại cái tay mỡ Ớt bột nè. Thịt bò. Chả gì đâu. Không có thịt chả gì hết. Có mấy miếng nạm nè, nạm gân nè, huyết nè. Đó, bún này ăn cọng nhỏ nha. Đây là nước bò thôi đúng không? Nước Chứ không bò. phải là bún bò. Đúng rồi. Bún bò trên Nước bò. ngon nhưng mà nó ngọt thiệt nha. Ngọt rồi. Hồi xưa giờ rau răm là toàn ăn với lại hột vịt lộn thôi. Tính ra Phan Thiết hay. Hột vịt lộn á không ăn với rau răm mà ăn với đồ chua. Còn bún bò thì ăn với rau răm, sườn bún nhỏ xíu à. Còn ngay à. Hôm nay mình bỏ ăn hai tô quá. Ngon quá. Ngon quá mà sạch tô hết luôn rồi mọi người. Bình thường là hai tô không á, nhưng mà tại vì nay đi nhiều món mới ít nha. Không mấy điểm. Hôm nay anh nấu mấy điểm bạn? Nào không ăn. Nhưng mà đây thật ra sẽ hơi ngọt đối với khẩu vị của mình ăn. Cho nên là ta cũng người mà vẫn vị rất là ngon đặc biệt. Tới cái giờ phút này thì Bụng Mỡ phải ghé chợ Phan Thiết ăn thôi, tại đi hôm nay không biết đi ngày nào á mà mấy chỗ ở ngoài nghỉ. Thôi giờ vô chợ xem coi có gì ngon không, mình quanh tạc cái chợ này. Vô trong luôn em, trong nào đi em, hai em, hai Hạ vô trong luôn em. Có chỗ này ở trong em à, vô trong em. Vô trong em ra trai gái thôi đi. Mình ăn nhiều mà bánh canh chả cá mì quảng bún thịt nướng nè anh. Ở đây đâu món nè. Đây mọi người, chị này chỉ bán chè. Đó, quá chè luôn mọi người, ra chợ Phan Thiết. Bánh này bánh gì chị? Bánh bà lai hả? Bà này bán con lai á. Thơm lắm ngon. Đâu? Bánh bà lai. Nó giống bánh bò gì? Giống bánh gì? Nó giống như là bánh lăng vậy. Ghê à? Hay à? Chị cho em miếng mỏng em móc ra không ạ? Thử đây. Miếng mỏng thôi. Rồi. Đây. Quay chị lấy dao để chị nè. Ngon. Ngon nha. Nó lai giữa bánh lăng với rau câu á. Đó. Ở giữa là ở cuối ba vị là vị gì? Cacao với lại Dừa. dừa đậu xanh. Cacao dừa đậu xanh. Ngon ha. Ghé chợ Phan Thiết ghé tìm chè thân nha. Chả cá. Dạ. Chả cá gì? Cá gì chị? Cá thu ảo ấy. Cá thu ảo không phải là cá thu thật á, cá thu online á. Mọi người, chỗ này ngon nha. Chả cá Bảy Lan, mọi người tới ghé ủng hộ chị, ngon. Bảo đảm không ngon, không ăn tiền. Không có lắm mèo, ngon, thật sự. Số 1. Quá hấp dẫn luôn mọi người ơi. Chả này chả thu chiên hả chị? Nhưng mà chả gọi là chả gì? Quá trời là ngon luôn á. Nè, nước gì chị? Mắm nêm hả? Mắm gừng mà nó nước ao vậy luôn à. Này là làm bằng ớt sừng à? Dạ. Đó, nước sốt đặc biệt của quán á. Cho em một hộp. Dạ. Mày thích ăn phần nào? Ăn phần ngon nhất ơi. Thích ăn cái má đùi hay là Sao em thấy cái nước sốt đây nó đỏ giống nhau mà nó không phải là mắm nêm. Đó, đây là hàng ăn thử nha mọi người. Nhìn là tương tất ha. Nhìn nó giống xôi. Ngon bạn ơi. Người ta làm với sừng á. Rồi dưới với tỏi. Củ kẹo. Ngon quá. Hãy cho thử rồi qua đây sáng ăn liền. Không có chịu nổi được. Mình là mình mê cơm mà cơm gà hơn nữa. Còn mỗi gà mà không có lớp da nữa. Ngon. Ngoài đầu chợ có bán bánh này là bánh bột lọc quá chị. Ở đây được cái vô chợ là đi đâu cũng có ăn thử hết. Thử ngon mới mua à. trời ơi, có đạo lúc có lúc Quá ngon mọi người ơi. Hello cái tình yêu. Đây bột trắng lâu lắm rồi mọi người. Bụng Mỡ có dịp quay trở lại nha. Đó, trời ơi.
cả miền Tiết trắng xóa. Ở xe bạn thấy không, là có mấy cái tua bin quay quạt á. Đó, ở đây có quán nước rất là dễ thương. Quán nước xe máy đầu kéo cho mọi người. Nói chung là view này uống cà phê cũng đẹp nữa. Đằng sau lưng là có võng. Hello, what's your name? Kem dừa ice cream coconut. Đó, ở nhà mát mẻ, không muốn ở đây nắng mà đặt tạo dáng chụp hiểu không? Đó, mát mẻ thì không muốn không? Nắng theo bà nội luôn, xiên ghê luôn. Ở chuẩn bị về, bây giờ mình ghé chợ Phan Thiết mình ăn cái rùm về nha. Rồi hồi ngày cuối cùng mình mở sẽ chọn ăn răng mực. Vô trong luôn em. Trong ngồi đi em. Hai Hải vô trong luôn em. Đủ hết thì 50, 7 món. 7 món luôn hả? 7 món 50. Rồi nó có gì cơ chứ? Mừng nang mà trứng nhỏ, trứng lớn. Còn chả chiên, chả hấp. Đây chả Tôm nè. chiên, dân chiên. Đó, rồi chả nè, đây là trứng mực nang. Đó. Này trứng mực Làm em cuốn dĩa. bánh tráng. Gì? Trứng mực cuốn bánh tráng. Đó, quá 10.000 trời. cuốn cây, cái này cũng 10.000 cuốn. Thế giới trứng mực. Thế giới mật thôi, giờ vô trong ăn đi. Có bàn trong em. Trứng là quá trời. Đó, dĩa giờ đầy đủ gì là 50 nè. Đó, dĩa đầy đủ 7 món là 50. Đâu có răng mật hết vậy. Rồi rang mực nữa, rang mực chiên bột, tôm À. chiên, tráng trứng mực. Điền nắng thấy bà nội luôn. Mở. Không biết, thấy làm thấy nó dẻo dẻo gu quanh. Trứng mật nó quay lại cũng ok à, lạ à. Thấy không? Lạ mật. Mỗi ở Phan Thiết không có món này thôi đúng không? Không, chứ nhiều tỉnh cái biển cũng có, nhưng mà Phan Thiết ta nổi tiếng mấy cái này. Ngon, giòn tan. Lúc ngoài con coi. Chừng nào mình ăn á rồi xích tới chỗ cho đó. Đó, ai muốn ăn là tiếp tới chỗ nào. Ship tới Sài Gòn luôn á cô. Xích tới Sài Gòn, xích ở đâu cũng ship. Con đi Mỹ có ship không cô? Má thì sao? Hỏi để biết thôi. Quán của mày bắt nó giùm coi con. Mua về Bắt bỏ ẩm thùng cho mày vào đây giùm Mỹ. coi, mày không nói chứ con hổn. Xung là đã miệng. Nấu ăn được. Mồi nên thổi nha. Vô duyên muốn xịu. Bây giờ thì bụng mỡ phải đi về thôi. Thì còn làm việc kiếm tiền đi tiếp rồi. Bye bye.